Xin chào các bạn. Nếu một ngày nào đó thế giới của chúng ta không còn bình yên nữa, nhất là khi xảy ra chiến tranh hạt nhân với các mối nguy hiểm như bụi, khí độc, quả cầu nấm, sức nóng, môi trường bị hủy hoại hay dịch bệnh, thì những căn hầm đầy đủ tiện nghi mà các tỷ phú đang xây dựng như tòa nhà Survival Condo, mặc dù sâu 61 mét dưới lòng đất, nhưng nó lại có đầy đủ mọi thứ giúp bạn sống sót hàng năm và quay trở lại thành người hậu tận thế sau khi chiến tranh hạt nhân xảy ra. Thế nhưng mỗi căn hầm lại có giá 600.000 đô đến 4,5 triệu đô, tương đương khoảng 13 tỷ đến 103 tỷ đồng và đã được các giới siêu giàu mua hết chỗ từ rất lâu. Vậy chúng ta, những người bình thường, sẽ phải đi đâu để tồn tại? Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu video 7 địa điểm an toàn chúng ta cần phải đến nếu xảy ra chiến tranh hạt nhân nhé. 7. Nam Cực. Nam Cực có lẽ là một trong những nơi khắc nghiệt nhất trên thế giới. Và đó là lý do tại sao đó là nơi hoàn hảo để trốn tránh đến khi ngày tàn xảy ra. Theo các nhà nghiên cứu, 98% địa hình của Nam Cực là băng, phần còn lại là đá. Trong khi vùng biển bao quanh Nam Cực là nơi sinh sống của rất nhiều loài nhuyễn thể, mực, cá và hải cẩu, thì phần đất liền lại khắc nghiệt hơn nhiều. Theo chương trình khảo sát Nam Cực của Anh, không hề có loài bò sát, lưỡng cư hay loài có vú bản địa nào ở lục địa này. Chính vì vậy, nếu bạn có thể xoay sở để đến đó với đủ thức ăn để sống qua mùa đông lạnh giá, với nhiệt độ có thể xuống tới âm 70 độ C, bạn có thể trú ẩn an toàn trong hầm, bởi chiến tranh khó có thể đến được nơi cực nam của thế giới. 6. Easter Islands. Nằm cách bờ biển Chile hơn 3.700 km về phía tây, đảo Phục Sinh hay Java Rui là một hòn đảo tí hon nổi tiếng vì sự biệt lập của nó trong sự rộng lớn của Thái Bình Dương. Hòn đảo này có diện tích chỉ vài chục dặm vuông, hiện nay là nhà của khoảng 4.000 người, nhưng lại vô cùng nổi tiếng vì những bức tượng điêu khắc mặt hình người bằng đá khổng lồ gọi là moai nằm dọc theo bãi biển. Chúng đã được tạo vào khoảng năm 1500 bởi những cư dân đầu tiên trên đảo. Khi những người cư dân đầu tiên di cư đến đảo này, họ phải mất đi vài tuần. Nhưng ngày nay có sự phát triển của máy bay, nên bạn có thể đến đảo trong ngày. Chính bởi sự xa xôi hẻo lánh của nó, nên bạn có thể yên tâm cư ngụ khi có chiến tranh xảy ra. Bởi chẳng có quốc gia nào thừa tiền đi quăng vũ khí hạt nhân xuống hòn đảo khỉ ho cò gáy như thế. Tuy nhiên, để sống được ở đảo, bạn cũng nên học cách sinh tồn trong điều kiện công nghệ còn hạn chế nhé. 5. Yukon. Yukon là cực tây của lãnh thổ liên bang Canada với tổng diện tích lên đến nửa triệu km vuông. Yukon nằm ở địa hình cao nhất quốc gia xứ lá phong, khi mang núi Logan cao 5.959 m là dãy núi cao nhất Canada và cao thứ hai trên toàn đất liền Bắc Mỹ. Do vị trí có phần khắc nghiệt, nên nơi này dân cư thưa thớt và ngày nay nền kinh tế phụ thuộc rất nhiều vào chính phủ và du lịch. Nhưng nếu mọi thứ sụp đổ, khu vực này chắc chắn có khả năng duy trì sự tồn tại của bạn, giúp bạn trở thành người hậu tận thế. Lúc ấy, bạn giống như động vật quý hiếm vậy. Khu vực này có rất nhiều động vật hoang dã để săn bắn và đánh bẫy. Điều này sẽ rất quan trọng trong những năm đầu sau thảm họa toàn cầu, khi canh tác không thực sự là một lựa chọn khả thi. Khi nền văn minh được xây dựng lại, việc khai thác kim loại quý hiếm của khu vực sẽ là một lợi ích. Ngoài ra thì Yukon còn có rất nhiều dòng sông, thuận lợi cho giao thông đường thủy và vận chuyển hàng hóa. Nói chung, đến lúc đó, bạn sẽ có cho mình riêng một góc trời. 4. Guam. Guam là một vùng lãnh thổ có diện tích 544 km vuông ở phía tây Thái Bình Dương. Guam cách đất liền Mỹ gần 12.000 km, cách thành phố New York 19 tiếng bay và là lãnh thổ hải ngoại xa nhất của Mỹ. Khu vực này hiện được Mỹ sử dụng như một căn cứ quân sự chiến lược. Gần 1/3 vùng lãnh thổ này được quân đội Mỹ kiểm soát và có khoảng 6.000 binh lính Mỹ hiện diện tại đây. Guam có vị trí khá xa đất liền. Quốc gia gần nơi này nhất là quần đảo Micronesia, cách khoảng 920 km. Xa hơn một chút là Papua New Guinea, nằm cách 2.200 km, còn Philippines thì nằm cách 2.570 km và Nhật Bản nằm cách 2.620 km. Mỹ hiện có một căn cứ hải quân cùng một trạm tuần duyên ở phía nam đảo Guam và một căn cứ không quân ở phía bắc hòn đảo, với rất nhiều loại vũ khí hiện đại được trang bị cho nơi đây. Bảo vệ hòn đảo là hệ thống phòng thủ tầm cao giai đoạn cuối của quân đội Mỹ, hay còn gọi là THAAD, được sử dụng để bắn hạ các tên lửa đạn đạo. Với vị trí đặc thù như thế thì những ai có thể lánh nạn ở tiền đồn xa xôi này của Mỹ chắc chắn có thể sống những ngày tháng ung dung, không cần lo lắng thế giới ngoài kia đang diễn ra cái quái gì. 3. Nước Iceland.
Iceland đến nay vẫn là nước cô lập nhất ở châu Âu, nằm cách hàng trăm km từ bất kỳ quốc gia nào khác và tách biệt hoàn toàn với phần còn lại của thế giới. Điều này giúp cho nơi đây trở thành vùng lãnh thổ cực kỳ khó xâm phạm. Bên cạnh đó, quốc gia này có địa hình núi cao, có thể lánh nạn trong các tình huống khẩn cấp. Tuy nhiên, dù tên lửa tiếp tục bắn phá các quốc gia khác, Iceland chắc chắn vẫn sẽ bình yên. Đất nước này cũng tràn ngập những tài nguyên hữu ích để sống sót. Iceland được cung cấp năng lượng gần như hoàn toàn bởi địa nhiệt từ nhiều núi lửa đang hoạt động và vùng nước ven biển có nhiều hải sản, phong phú và đa dạng. Vì vậy, trong trường hợp phải trốn ra đảo trong một thời gian dài, bạn có thể ăn no mặc ấm tại đây. Iceland cũng đã sống sót sau sự sụp đổ gần như hoàn toàn hệ thống ngân hàng của mình trong cuộc khủng hoảng tài chính. Vì vậy bạn biết rằng công dân của họ khá kiên cường. Yếu tố này rất cần thiết nếu ngày tận thế diễn ra. 2. New Zealand. Bạn nào đã từng đến New Zealand, hãy comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. New Zealand là một quốc đảo nằm ở khu vực Tây Nam của Thái Bình Dương, sát với nước Úc. Nhưng nó không phải là nước Úc như một số người vẫn thường nhầm lẫn đâu nhé. Đất nước này có nền dân chủ ổn định và không có lịch sử xung đột chiến tranh đẫm máu. Chính sách đối ngoại thân thiện của New Zealand đạt được vị trí thứ 4 trong bảng xếp hạng chỉ số hòa bình toàn cầu. Giống như Tuvalu, quốc gia này cũng có khả năng tự cung cấp trong một khoảng thời gian ngắn. Do có đất đai màu mỡ và nguồn nước sạch, giúp nơi đây có thể tự sản xuất lương thực thực phẩm cho mình. Hơn nữa, địa hình núi cao sẽ cung cấp chỗ trú ẩn an toàn nếu chẳng may đất nước rơi vào bờ vực xâm lược. Nhưng khả năng này hoàn toàn bị loại bỏ vì không mấy ai quan tâm đến một đất nước nhỏ bé, xa xôi này. Và New Zealand hoàn toàn không liên quan gì tới thế giới bên ngoài đang chìm trong chiến tranh. Nên các bạn cứ yên tâm mà lựa chọn quốc gia này để lánh nạn, đảm bảo an toàn nhất. 1. Denver. Thành phố Denver đã phát triển mạnh mẽ trong những năm qua, đạt được những thành công về kinh tế, giáo dục và thể thao, cũng như giành được các giải thưởng và đứng đầu danh sách là một trong những nơi tốt nhất ở Hoa Kỳ để mọi người sống và định cư. Đấy là thời bình, còn trong thời chiến, nếu một quả bom hạt nhân mà rơi xuống thành phố này thì cũng khá toang. Tuy nhiên bạn không cần quá lo lắng, bởi khu vực này có rất nhiều yếu tố giúp bạn có thể tồn tại sau vụ nổ. Denver có trữ lượng dầu đá phiến tuyệt vời, có nghĩa là sẽ luôn có nhiên liệu cho bạn sử dụng. Trong trường hợp chiến tranh, đây là nơi rất thích hợp để phòng thủ, vì nó cao hơn 1,6 km so với mực nước biển và được bao quanh bởi những ngọn núi. Độ cao cực kỳ cao của Denver cũng làm cho nó trở thành một nơi tuyệt vời để đến trong trường hợp nóng lên toàn cầu. Bởi thay vì chúng ta sẽ phải chết khô, thì điều này giúp làm cho vùng đất nông nghiệp xung quanh Denver trở nên vô cùng màu mỡ. Đến đó thì cứ vô tư mà sống. Theo bạn, địa điểm nào là an toàn nhất và bạn đã chọn nơi nào để trốn khi có chiến tranh hạt nhân nổ ra? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.